Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Nông nghiệp TV. Thì hôm nay mình xin giới thiệu cho các bạn về cái mô hình nuôi cá chìm nước ngọt ha, hay còn gọi là Angulida đó các bạn. Thì cái lúc trước á, một số nơi nuôi cá chìm thương phẩm á, mà chưa tìm ra cái phương pháp mà nhân giống á, nên chủ yếu dựa vào cái nguồn giống tự nhiên thôi. Cho nên á, khoảng thời gian đó loài cá này rất là quý hiếm nha. Nhưng mà từ cái tháng 9 năm 2015 á, cái nhóm nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu mà nuôi trồng thủy sản 3 thì do cái thạc sĩ mà Hoàng Văn Chuột á, làm cái chủ nhiệm mà thực hiện cái đề tài nè. Cái đề tài nó là hoàn thiện công nghệ mà ương giống và nuôi thương phẩm cá trình hoa đó các bạn. Thì trong các dòng cá, con cá trình là loài thủy sản mà được nhiều người ưa thích lắm. Thì cái loại cá này mang đến cái giá trị kinh tế rất cao và ổn định luôn. Thì thịt của con cá trình nó rất nhiều đạm. Thì nó nổi tiếng về cái sự bổ dưỡng mà thịt nó rất thơm và béo. Thì cái con cá trình đó, nó là cái giá trị như là một vị thuốc đó. Thì cái giá bán trung bình của nó chừng 450.000 đồng trên 1 ký á, với kích cỡ mà từ 1 đến 2 con 1 ký thôi thì là cái giá nó đã như vậy. Tuy nhiên nếu con cá càng lớn hơn thì giá nó càng khủng hơn nữa nha. Vì cái lý do như vậy nên con cá trình luôn là một cái loại hàng hóa rất là đắt đỏ. Từ xưa đến giờ vẫn là như vậy luôn. Thì để đi sâu vào cách nuôi của nó như thế nào thì mời các bạn cùng theo dõi cái clip nha. Thì cái giống cá trình thì nó có 4 cái loại chủ yếu lắm, nhưng mà cái giá trị kinh tế cao chỉ có 2 loại thôi, là cái con cá trình hoa và cái con cá trình mung nha các bạn. Nhưng mà cái con cá trình hoa thì giá trị kinh tế của nó cao hơn, thì các bạn nên chọn cái con này khi nuôi nha. Về cái mô hình nuôi của nó thì hiện nay có nhiều cái mô hình lắm, như là nuôi bè, nuôi bể xi măng á, hay là nuôi truyền thống như là nuôi trong ao đất đó các bạn. Về cái nuôi bè hay bể xi măng thì nó cũng đơn giản hơn, nhưng do trong nuôi ao đất á, thì cần cải tạo một số thứ đó, thì cũng như một số lưu ý khác đó, nên trong cái clip này mình sẽ trình bày theo cái cách nuôi mà trong ao đất nha các bạn. Thì trước hết mình chọn cho nó cái ao á, thì cái ao tốt nhất của cái con cá trình á thì từ 500m² trở lên nha các bạn. 500 đến 1000 á cũng được. Thì nó có cái độ sâu trung bình từ 1,5m đến 2m á. Đất làm ao nuôi cá trình á phải là cái đất thịt pha với sét á, sẽ là tốt nhất á. Còn cái bờ ao phải cao hơn so với mặt nước nữa, thì cao hơn ít nhất khoảng chừng 50cm nha. Ngoài ra trên cái mé bờ ao đó các bạn thì cũng phải là đăng thêm lưới nè, hay gia cố bằng cái bê tông hay là các tấm tôn gì cũng được, cho thêm cái an toàn. Cái mục đích là mình tránh cái thất thoát trong cái quá trình nuôi á, vì đôi khi gặp mưa hay là lũ chẳng hạn nè, thì mình cũng ngừa được như vậy. Thì khi có ao rồi thì chúng ta tiến hành cải tạo ao á, thì như cái loại cá khác thôi, thì các bạn cũng phải là bơm bùn nè, bón vôi diệt tạp cây màu. Thì cải tạo và xử lý ao trước khi thả thì mình sẽ diệt được cái vi khuẩn là ký sinh hay là nấm nữa đó các bạn. Thì sau đó mình phơi ao vài ngày. Thì tiếp theo á, là mình sẽ cấp nước vào, và sau đó mình sẽ tiến hành xử lý hóa chất cho cái ao đó nha. Thì các bạn có thể chọn một trong các loại thông dụng như là BKC, iốt hay là sulfat đồng cũng được. Thì mình chọn một trong các loại như vậy. Rồi sau đó đến khâu gây màu nước nha các bạn. Thì cái cách gây màu nước đơn giản và nhẹ nhàng nhất á, thì chỉ cần mua vài ký dạng thành phẩm về mình tạt cho ao thôi, và sau 2 đến 3 ngày là cái ao nó sẽ đẹp liền. Thì với cái loài cá này á, khi nuôi chúng ta cũng cần gây màu nha các bạn. Nó cũng quan trọng lắm, vì tảo nó ổn định cái chất lượng nước á, đảm bảo cái hàm lượng oxy trong ao đó. Việc mà tảo nó phát triển thì cũng giúp làm giảm cái độ trong của nước nữa, thì cũng như ngăn cản được ánh sáng xuyên xuống cái ao á, tạo điều kiện tốt nè cho cái môi trường mà đặc biệt là phù hợp với tập tính của cái con cá trình đó. Thì đó là cái tạo ao nha các bạn. Thì tiếp theo mình sẽ đến cái khâu chọn giống nha. Thì cái nguồn giống á, các bạn không nên mua cái nguồn giống cá trình bắt ngoài tự nhiên đâu, vì mình không có biết là họ dùng cách nào để bắt chúng á. Thì đôi khi có người mà dùng điện á, hay là cái biện pháp gì đó mà mình không có biết được, thì khi mình nuôi về con cá nó sẽ khó sống lắm. Thì lúc đó là mình là cái người chịu thiệt hại á. Mà mình muốn biết thì các bạn cũng phải để ý một chút xíu là có thể biết như cái con cá trình mà bắt ngoài tự nhiên thì đa số con cá này nó sẽ bị say sát thôi, nó mắc lưỡi câu nè, hay là do điện đó các bạn. Thì một số biểu hiện như vậy con cá nó không có khỏe được. Cho nên các bạn cần phải tìm mua giống ở những nơi mà cơ sở cung cấp giống có chất lượng và uy tín nha. Còn khi mà các bạn chọn giống thì phải chọn những con mà khỏe mạnh, da bóng đồng đều nè, thì nhiều nhớ không bị say sát nữa. Thì còn cái size thả ha, thì theo mình các bạn nên chọn thả giống cá trình cấp 3 nha. Cấp 3 là cái loại mà 10 con trên ký đó các bạn. Vì đây là cái con cá giống có sức đề kháng rất là tốt, nó phát triển nhanh, dễ chăm sóc, thì nó giảm được cái tỷ lệ hao hụt luôn.
Còn về mật độ thả thì các bạn nuôi bán thâm canh nha, thì có thể thả thưa thì khoảng 3 con trên mét vuông trở lại chứ không có cao nha các bạn, bán thâm canh mà. Còn khi mà các bạn nuôi thâm canh thì cái mật độ sẽ dày hơn, thì cái tỷ lệ thả là cao hơn rồi, thì từ 10 đến 15 con trên 1 mét vuông nha. Để đảm bảo cho con cá nó sống khỏe hơn trong cái môi trường nuôi thâm canh thì mình phải chuẩn bị cho nó cái hệ thống sủi oxy nha, sủi oxy trong ao như vậy sẽ giúp con cá nó về cái hô hấp nó sẽ tốt hơn. Còn khi thả giống chúng ta phải tiến hành trước là đăng bạc ở dưới ao nha các bạn, mình đăng khoảng chừng 10 mét vuông thì khi mình thả giống vào đó trước thì sau đó mình tắm cho nó bằng cái nước muối, mình pha cái nước muối chừng 10 đến 20% thôi, mình ngâm nó khoảng chừng 10 đến 15 phút rồi sau đó mình thả vào ao nha các bạn. Thì cái phương pháp ngâm cũng hay lắm nha các bạn, thì muối nó sẽ làm cho con cá nó giảm được cái lượng vi khuẩn nè, ký sinh trùng cũng như một số loại nấm nữa đó. Thì đó là cái cách thả giống Còn về thức ăn của con cá trình thì mình có thể cho nó ăn cá tạp sai nè, hay là thức ăn công nghiệp thì mình nói về cái thức ăn cá tạp sai trước. Thì các bạn cần cũng phải sơ chế cho nó sạch nha. Cái lượng thức ăn của cái cá sai thì mình cho ăn từ 5 đến 15% tổng cái khối lượng của cá trong ao nha. Còn nếu các bạn mà cho nó ăn về cái thức ăn công nghiệp nè thì mình mua nó là dạng bột nha các bạn, thì cái hàm lượng cũng rất là cao, từ 45 đến 50% thì cái giá của nó cũng rất là cao luôn. Thì nhưng mà nuôi cái con này là phải chấp nhận như vậy. Về cái lượng mà thức ăn công nghiệp thì mình sẽ cho nó ăn từ 3 đến 4% trên tổng cái khối lượng cá trong ao nha các bạn. Thì cái thức ăn công nghiệp hay cái thức ăn sống gì cũng vậy, là mình cũng phải là đưa lên sàn cho nó ăn nha. Thì sàn có thể các bạn thích là mình vuông cũng được hay là hình tròn cũng được nữa. Thì một ngày mình cho nó ăn một lần thôi sáng hay là chiều thì tùy các bạn. Thì do cái con cá này nó cũng không có thích ánh sáng nên các bạn phải lựa chọn cái thời gian nào mà cho nó phù hợp nha. Thì mình cũng nên tập trung cho nó ăn theo đúng giờ, đúng địa điểm nha các bạn. Thì sau một năm các bạn nuôi thì cá trình nó sẽ đạt được cái trọng lượng từ 1 đến 1,5 kg trên một con nha. Thì nếu thả giống cấp 3 nha các bạn, thì cỡ 10 con trên 1 kg thì như vậy. Thì mình cũng có thể thu hoạch với cái trọng lượng như vậy thì mình thu hoạch thì mình kéo lưới nha, thu hoạch nha. Với những con mà chưa đạt cái thương phẩm từ 1 kg trở lên thì các bạn có thể giữ lại nuôi tiếp. Thì mình xin nói về bệnh của cái con cá trình. Thì trước hết mình nói về cái bệnh mà ký sinh trùng. Thì con cá trình nó loài không có vảy, thì nên khi vận chuyển nó hay bị xây xát lắm. Thì thường có ký sinh trùng mà bám ngoài da nè, vây nè, son miệng hay là mang đó các bạn. Thì cái bệnh này thì mình có thể dùng đồng sun phát mình tạt cho nó 1 kg trên 6.000 mét khối thôi. Còn cái bệnh thứ hai là cái bệnh gận ký sinh thì cũng ký sinh trên cơ thể của con cá trình thì nếu phát hiện cái bệnh gận này nè, nó bám vào cái thân con cá, mình dễ nhìn bằng mắt thường nữa, thì mình chỉ cần dùng 2 kg thuốc tím trên 1.000 mét khối nước thôi. Hoặc là các bạn có thể dùng các biện pháp khác như là giảm độ mặn nè, nếu cái chỗ của bạn mà có cái nước ngọt hay là nước mặn gì đó mình điều tiết qua lại. Hoặc là các bạn có thể mà bón vôi bón vôi để tăng cái độ kiềm cũng được. Vôi nó có tác dụng là khử axit và tăng kiềm thì cái con gận này nó rất là nhạy cảm với cái môi trường kiềm. Khi mà cái kiềm thay đổi đột ngột vậy là con gận nó sẽ chết thôi. Còn một cái loại nấm ký sinh nữa nha các bạn, đó là cái nấm thủy mi. Thì cái nấm thủy mi thì mình nhìn bằng cái mắt thường nó giống như cái bông gòn giống như cái bệnh ký sinh trùng thôi. Thì mình cũng dùng đồng sun phát mình tạt cho nó 1 kg trên 6.000 cái mét khối nước nha. Và một cái bệnh khác cũng nguy hiểm nè các bạn, thì đó là cái bệnh thối vây nha. Thối vây nó nguy hiểm hơn những cái loại kia hết. Thì cái tác nhân gây bệnh của nó là chính là cái vi khuẩn mà Blair Thì cái triệu chứng của nó là cái vây nó bị hoại tử, nó bị tưa luôn. Còn cái nấm mang thì khi mình ấn nhẹ ra thì nó sẽ sung máu luôn đó các bạn. Thì nó có cái dịch nhờn tiết ra đó, thì cái viên ngực của nó hay cái vi lưng đều mà xuất huyết luôn, thì nó sẽ biến thành cái màu đỏ. Thì khi con cá mà gặp cái bệnh này thì nó sẽ chết trong vòng 2 đến 3 ngày thôi nha các bạn. Vì vậy khi gặp cái bệnh này ta chỉ cần trộn kháng sinh cho nó nha. Thì các bạn có thể trộn doxycycline thì cho nó ăn liên tục 5 ngày là hết rồi các bạn. Thì đó là một số loại bệnh cũng như là cái cách trị của nó Như vậy khi nuôi các bạn muốn đạt hiệu quả cũng như là tránh được một số bệnh thường gặp thì chúng ta phải thường xuyên theo dõi hoạt động của cá nha. Nhất là lúc cho ăn hay là sáng sớm thì mình phát hiện và có cách điều trị kịp thời nữa. Thì định kỳ các bạn cũng phải bổ sung vitamin C thì
thì giúp con cá nó tăng cường sức đề kháng, nhất là cái enzyme tiêu hóa đó các bạn. Cái enzyme tiêu hóa mình bổ sung vào thức ăn á, vì mình hay cho các trình ăn bằng cái cá xoay á, vì vậy cái khả năng tiêu hóa của nó cũng hơi chậm, thì để giúp cho nó chống được cái bệnh thì mình nên bổ sung enzyme tiêu hóa định kỳ nha. Còn một cái nữa là các bạn nhớ mà thay nước khi quá dơ nha các bạn. Thì cách nuôi nó là như vậy đó các bạn. Thì cái Nông nghiệp TV thường xuyên sẽ ra những cái tip mới, tư vấn về kỹ thuật cũng như là cái giới thiệu cái mô hình nào mà giúp ích được cho bà con á. Thì nếu các bạn đang gặp khó khăn trong quá trình nuôi thủy sản thì hãy nhấc máy lên và liên lạc với mình sẽ hỗ trợ cho các bạn nha. Hy vọng cái channel sẽ giúp ích được cho các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại ở một clip mới nhất của mình.